Cuối tập trước, sau khi về đến Vạn Kiếm Các, Sở Hành Vân liền thông báo triệu tập hội nghị tại Vạn Kiếm Điện. Mệnh lệnh vừa phát ra, Bách Lý Cuồng Sinh là người đến đầu tiên. Khi thấy Sở Hành Vân không có chuyện gì, hắn liền đứng sang một bên đợi những người khác đến. Một lát sau, tất cả các chủ đều có mặt đầy đủ. Đáng chú ý nhất trong số những các chủ này chính là Thủy Thiên Nguyệt. Sau khi nàng hấp thu cửu vĩ linh hồ, thì khí tức trên người nàng đã thay đổi rất nhiều, có thêm vài phần mê hoặc hơn. Lúc này, khi mọi người đã đến đầy đủ, Sở Hành Vân bắt đầu nói qua về sự việc tại Càn Võ Hoàng Triều. Nguyên nhân sâu xa bên trong đó là do sự quấy rối của Thần Tiêu Điện và Đại La Kim Môn. Hiện tại thì 18 Hoàng Triều không còn tin tưởng vào Vạn Kiếm Các nữa, thế nên việc trưởng khống lại 18 Hoàng Triều là rất khó khăn, gần như là không thể. Lời Sở Hành Vân vừa dứt khiến tất cả mọi người đều lâm vào trầm mặc. Không ai ngờ được từ sự việc rất bình thường này, lại có sự tham gia của hai đại tông môn. Bọn họ trước kia cũng từng nghĩ tới việc Vạn Kiếm Các vừa thành lập sẽ không tránh khỏi sự nhòm ngó từ bên ngoài, nhưng lại không ngờ rằng nhanh như thế mà hai tông môn đã có ý đồ với Vạn Kiếm Các rồi. Đúng lúc mọi người đang trầm tĩnh suy nghĩ, thì có một âm thanh cấp báo từ bên ngoài vọng vào, làm phá vỡ bầu không khí tĩnh mịch này. Một tên đệ tử bình thường của Vạn Kiếm Các vừa nhận được tin mật báo quan trọng bèn chạy thẳng đến đây. Theo hắn nói thì hiện tại thú triều đang xảy ra tại cả 18 hoàng triều, mà quy mô thú triều lần này rất lớn, cả trăm năm nay mới gặp một lần. Vừa nghe thấy hai chữ thú triều khiến cả đám người ở đây sắc mặt trở nên lúc trắng lúc xanh. Vừa trải qua vụ hai đại tông môn đang chờ đợi thời cơ tập kích, nay lại đến vụ thú triều. Nếu như thế thì Vạn Kiếm Các không còn nguồn thu tài nguyên. Một khi xảy ra đại chiến thì không thể nào chống lại được hai đại tông môn kia. Đúng lúc này, Sở Hành Vân lên tiếng, theo như hắn nhận định, lần thú triều này chính là cơ hội cho Vạn Kiếm Các. Nguyên nhân là vì hiện tại 18 hoàng triều không còn tin tưởng vào Vạn Kiếm Các, nếu như lần này Vạn Kiếm Các xuất thủ, cứu giúp dân thường và những tu sĩ trong 18 hoàng triều, thì danh vọng cùng uy tín của Vạn Kiếm Các lại một lần nữa tăng lên, như thế việc trưởng khống lại 18 hoàng triều sẽ không còn khó khăn như trước nữa. Thấy Sở Hành Vân nói rất có lý, nên mọi người ở đây ai cũng ủng hộ. Đã thấy mọi người nhất trí, Sở Hành Vân bắt đầu giao nhiệm vụ. Hiện tại có 9 vị các chủ thì mỗi người chịu trách nhiệm 2 hoàng triều, trong quá trình tiếp quản 18 hoàng triều, nếu có bất kỳ ai phản kháng, bất luận đối phương là ai, trực tiếp giết chết tại chỗ, cho dù là quân vương của hoàng triều cũng không ngoại lệ. Sở Hành Vân sau khi phân phó nhiệm vụ xong, thì tất cả mọi người đều rời đi. Lúc này, trong đại điện chỉ còn Tuyết Khinh Vũ và Tần Vũ Yên. Đối với hành động của Sở Hành Vân, tuy người khác nhìn không thấu, nhưng với tâm tính của Tần Vũ Yên, thì nàng đã nhận ra. Nàng liền quay sang phía Sở Hành Vân nói, chuyện thú triều bạo phát lần này phát sinh quá khéo, nếu ta đoán không lầm, thì việc xảy ra thú triều có liên quan đến ngươi đúng không? Nghe Tần Vũ Yên nói, Sở Hành Vân liền quay sang nàng, dùng giọng điệu trêu ghẹo nói, ngươi nói như thế, ý bảo ta làm sát kẻ vô tội đúng không? Sở Hành Vân nói thế, Tần Vũ Yên chỉ lắc đầu nói, thú triều lần này, nhất định sẽ có không ít người phải chết, nhưng đây lại là biện pháp tốt nhất cho Vạn Kiếm Các và 18 hoàng triều. Do sự hiện diện của Quý Uyên và Hạ Vân Thanh tại Càn Võ Thành, điều này cho thấy Đại La Kim Môn và Thần Tiêu Điện đã có dã tâm với chúng ta, bọn họ chỉ đợi thời cơ thích hợp ra tay thôi. Mà một khi hai đại tông môn này ra tay, thì 18 hoàng triều sẽ bị càn quét sạch sẽ, triệt để biến mất. Tuy thú triều lần này thiệt hại không nhỏ, nhưng so sánh với hậu quả mà hai đại tông môn kia xuất thủ thì không đáng nhắc đến.